Hôm nay là ngày mùng 3 tháng 3 năm 1994, chúng ta tại Sâm Thượng. Hành tức là một cái danh từ rất được thường dùng ở trong cái văn học Phật giáo. Hành tiếng Phạn là Saṃskāra. Chúng ta thấy cái danh từ hành đó, được sử dụng trong 12 nhân duyên. Trong đó vô minh duyên với hành, hành duyên trở lại vô minh, hành duyên với thức, và thức duyên trở lại hành. Chúng ta thấy hành trong 5 uẩn: sắc thọ tưởng, hành và thức. Chữ hành á, nó có nghĩa trước hết đó là nó tạo thành, nó đưa đẩy tới, nó thành lập. Và có khi chữ hành nó có nghĩa là những cái đã được đưa đẩy tới, đã được tạo tác thành, đã được thành lập. Cho nên nếu mà dùng tiếng Anh á, thì forming và form. Form tức là nó đã được tạo tác rồi, nó được tập hợp lại, nó đã thành hình rồi. Còn forming á, tức là nó những cái yếu tố, những cái lực lượng nó đang đẩy tới cái sự tạo thành cái đó. Như khi mà chúng ta đọc cái câu chư hành vô thường, chư hành vô thường, thì sinh diệt pháp. Thì chữ hành đây nó có nghĩa là những cái hiện tượng đã được thành lập. Tất cả mọi sự tập hợp, tất cả mọi hiện tượng đều là vô thường. Ví dụ như là cái ly là một hành, cái ly là một cái formation. Do những cái nhân duyên, những cái điều kiện nó tập hợp lại mà mình thấy có một cái hành. Cho nên nhìn vào cái ly mình thấy cát, mình thấy sức nóng, mình thấy dưỡng khí, mình thấy tất cả những cái yếu tố nó đã tập hợp lại để làm thành cái ly. Thì cái ly là một hành, là một cái hiện tượng đã được thành lập. Cái bình trà cũng vậy, cái bàn cũng vậy, cái hoa cũng vậy, cái thân thể chúng ta cũng vậy. Tất cả đều là những cái mà chúng ta gọi là hành. Chư hành vô thường. Các thầy thường đọc là hành thay vì là hành. Chư hành vô thường. Thường khi mà cái tiếng đó nó có nghĩa là một động từ thì nó là dấu huyền. Nhưng mà khi mà nó biến thành một cái danh từ thì dấu nặng. Ví dụ như là chữ hành là đi đó. Hành là đi đó.
hoặc là hành là hành động thì nó là dấu hiệu. Nhưng mà khi đó là một cái hành, đó là một hành động thì gọi là một hành. Như là chữ nhất hành là một phen đi, còn nhất hành là một hành động, mà cũng viết giống hệt như nhau. Cái này là one action. Thành chữ hành ở đây cũng vậy. Khi mà chúng ta có những cái lực lượng, những cái yếu tố đang đi tới con đường thành lập một cái hiện tượng thì gọi là hành. Mà khi mà chúng ta có cái hiện tượng đó rồi thì cái đó gọi là hành. Thành ở đây các thầy thường hay đọc là chư hành vô thường thay vì chư hành vô thường. Nhưng mà hai chữ này cũng viết giống hệt như nhau, Saṃskāra hết. Thì sinh diệt pháp tức là các hiện tượng đó vô thường, các hiện tượng đó đều là những cái hiện tượng có sinh và có diệt. Vậy thì chúng ta thấy rằng cái nghĩa đầu tiên của hành Saṃskāra là những cái hiện tượng. Những cái hiện tượng đã được tập hợp lại do những cái điều kiện xa và gần, gọi là những nhân duyên. Và những cái hiện tượng đó chúng ta gọi là các pháp hữu vi. Các pháp hữu vi tức là những cái pháp đã được tập hợp do những cái điều kiện. Còn những cái pháp nào mà không có tập hợp do những điều kiện thì gọi là những cái pháp vô vi. Vậy thì hành nó có nghĩa là hiện tượng. Những cái hiện tượng này có thể là những hiện tượng vật chất hay là những hiện tượng tâm lý. Như là lá gan của chúng ta là một hành, và nó là một hiện tượng sinh lý. Con mắt của chúng ta là một hành, một hiện tượng sinh lý. Cái nỗi khổ của chúng ta là một cái hành, đó là hiện tượng tâm lý. Cái cơn giận của chúng ta là một hành, nó là một hiện tượng tâm lý. Và cái hoa này là một hành, nó là hiện tượng vật lý. Vì vậy cho nên hành nó có nghĩa là những hiện tượng sinh lý, những hiện tượng tâm lý và những hiện tượng vật lý. Khi chúng nó là những hiện tượng sinh lý, nó thuộc về thân thể, thì chúng ta có thể gọi nó là một thân hành, kaya saṃskāra. Và khi nó là một hiện tượng tâm lý thì chúng ta gọi là một cái tâm hành, chitta saṃskāra. Và hành nó có nghĩa là hiện tượng, những cái tổ hợp, những cái gì được thành lập do những cái nguyên do gần và xa. Và ở Việt Nam chúng ta có khuynh hướng đọc cái chữ đó là hành, chữ hành vô thường. Vậy thì chữ hành nó có nghĩa là hiện tượng. Làm chữ hành có tính cách có cái công dụng phổ biến tổng quát. Còn trong năm uẩn mà có chữ hành thì chữ hành trong năm uẩn nó chỉ là tâm hành mà thôi. Nó chỉ là tâm hành mà thôi. Chữ hành trong năm uẩn là tâm hành.
Và trong đạo Bụt chúng ta có vào khoảng 52 loại tâm hành, gọi là Chitta Saṃskāra. Ví dụ như là 5 cái tâm hành phổ biến nhất gọi là xúc, tác ý, thọ, tưởng, tư, hay là 5 cái tâm hành có tính cách đặc biệt địa phương gọi là biệt cảnh, dục, thắng giải, niệm, định, huệ. Chúng ta có những cái tâm hành tốt, có tác dụng đem lại hạnh phúc và giải thoát, ví dụ như là tín, tàm, quý, vô tham, vô sân, vô si, cần, khinh an, bất không giật, hành xả, bất hại. Chúng ta có những cái tâm hành dữ dằn, nó có tác dụng độc hại như là tham, sân, si, mạng, nghi, kiến, phận, hận, phú, não, tật, sang, cuốn, xiểm, hại, kiêu. Đó là những cái tâm hành bê bối. Và chúng ta có những tâm hành có khi là tốt, có khi là xấu, và là những cái tâm hành bất định, ví dụ như là hối, miên, tầm, từ. Thì chúng ta đếm lại có khoảng 52 tâm hành như vậy. Và trong cái trường hợp của năm bổn thì hành ở đây nó chỉ có nghĩa là tâm hành mà thôi. Trong trường hợp 12 nhân duyên, chữ hành nó có nghĩa khác. Trong trường hợp 12 nhân duyên, chữ hành nó có nghĩa là những cái thế lực, những cái động lực nó đưa đẩy chúng ta tới hành động. Vì vậy cho nên nó chưa phải là sự hình thành của những hiện tượng, nó là những cái thế lực nó đang quấy động, nó đang đưa đẩy chúng ta tới một cái gì đó. Ví dụ như trái đất của chúng ta trước khi thành lập á, thì nó không phải là một cái quả cầu hình tròn. Trước khi trái đất thành lập á, thì nó chỉ có bụi thôi, và có những cái chất hơi, chất gas trong vũ trụ. Và những cái đám bụi và những cái đám bụi, những cái đám mây bụi khổng lồ đó, và những cái chất gas đó, nó vận động, nó lưu chuyển, nó kết hợp, và tới một lúc nào đó thì nó hình thành ra trái đất. Thì trái đất là một hành, thì có thể trái đất là một hành, một hiện tượng. Còn trước đó thì là những đám mây bụi kia, những cái chất gas kia, nó cũng là hành, nhưng mà nó đứng với vai trò đưa đẩy tới. Một bên là hành, một bên là hạnh, một bên là forming, một bên là formed. Đó là vào khoảng 4 tỷ rưỡi năm về trước. Vậy thì vô minh tức là cái sự thiếu hiểu biết, cái sự mê mờ, cái sự hiểu lầm, nó tạo ra những cái thế lực. Cái thế lực đó, những cái thế lực nó lưu chuyển trong ta,
và nó đưa tới cái vọng thức. Thức nó có nghĩa là nhận thức, nhưng mà nó có yếu tố sai lầm, cho nên mới gọi là nhận thức. Còn nếu nó là nhận thức đúng thì người ta không gọi nó là thức, người ta gọi nó là trí. Và thức là một cái hành, một cái tâm hành mà do những cái yếu tố, do những cái vọng động, do những cái thế lực vô minh nó tạo tác ra. Thì những cái thế lực đó gọi là hành. Chúng ta lấy một ví dụ là trên mặt biển chúng ta thấy có những cái đợt sóng vươn lên rất cao rồi tan rã. Đó là những cái đợt sóng nó ở trên bề mặt. Trong khi đó thì ở dưới biển, dưới đáy biển, nó có những cái đợt sóng ngầm, nó có những cái thế lực, nó những con nước xoáy ở dưới biển mà chúng ta không nhìn thấy được. Nhưng mà cái gì nó xảy ra trên mặt biển nó cũng được điều khiển hóa bởi những cái gì nó xảy ra ở dưới đáy biển. Vì vậy cho nên hành ở đây tức là những cái đợt sóng ngầm chúng ta không thấy được, chưa thấy được, nhưng mà nó tạo tác ra những cái mà chúng ta sẽ thấy được trong tương lai, đứng về phương diện bề mặt. Ví dụ như có một người đó vì hiểu lầm một cái gì đó, thì trong tâm tư nó có những cái thế lực nó xoay chuyển trong người đó mà mình không có thấy. Đến khi người đó mở miệng ra nói một câu thì mình mới thấy. Nói một câu rất là giận dữ. Trước hết nó có một cái sự hiểu lầm, nó có một cái vô minh. Và cái vô minh đó nó tạo ra cái vọng động ở trong tâm thức của mình. Những cái đợt sóng ngầm ở trong tâm thức mình nhìn mình thấy người đó không có đau khổ gì hết, nhưng mà trong người đó nó đang có những đợt sóng ngầm. Cái đó là hành. Và cái hành đó nó sẽ tạo ra một kết quả mà mình sẽ thấy chiều hôm nay hoặc là ngày mai. Nói ra một cái câu ghê gớm quá. Thì cái đợt sóng ngầm nó khác với những đợt sóng mà mình thấy ở trên mặt biển. Mình có thể gọi đó là những cái vọng động trong chiều sâu của tâm thức. Tức là những cái động tác sai lầm, những cái thế lực sai lầm nó luân chuyển trong cái chiều sâu của tâm thức mình. Cái đó gọi là hành. Và hành này là hành trong 12 nhân duyên. Thành ra mình có thể dùng cái chữ vọng động trong chiều sâu tâm thức. Có một nhà tiểu thuyết ở Trung Hoa viết truyện kiếm hiệp rất nổi tiếng. Ông tên là gì á? Tác giả Tiếu Ngạo Giang Hồ đó. Tên là gì? Kim Dung. Tiếu Ngạo Giang Hồ với là cô gái Đồ Long. Ông ta cũng ưa dùng cái danh từ vọng động, nhưng mà cái chữ vọng động đó, cái danh từ vọng động đó dùng không có đúng cái nghĩa của hành. Ông nói rằng khoan vọng động đã. Khoan vọng động tức là khoan hành động một cách sai lầm đã. Hãy ngồi yên, đừng có vọng động. Cái vọng động ở đây nghĩa là khoan làm. Vọng động ở đây nghĩa là làm cái gì nó làm hư bét, nó làm tan nát, gọi là vọng động. Nhưng mà vọng động ở đây, vọng động chúng ta nói đây nó không có nghĩa là những cái hành động mà người ta thấy được bên ngoài. Vọng động ở đây tức là những cái đợt sóng ngầm ở trong tiềm thức của chúng ta. Và vô minh nó tạo ra cái đó. Và cái đó nó làm cho vô minh càng sâu dài thêm.
là vô minh duyên hành và hành duyên vô minh. Thành ra chữ hành ở trong 12 nhân duyên nó có nghĩa là những cái vọng động trong chiều sâu của tâm thức, những cái thế lực nó đưa đẩy mình đi tới một cái phương hướng mà trong đó mình sẽ hành động trên phương diện thân, khẩu và ý để tạo tác ra những cái khổ đau. Có một thầy người Anh tên là Nidānas Tiloka, thầy nói rằng hành đây có nghĩa là những cái hành động thuộc về thân, khẩu, ý, tức là thân nghiệp, khẩu nghiệp và ý nghiệp. Nhưng mà nói như vậy không có đúng. Nó là những hành động thân khẩu nghiệp thật, nhưng mà trước đó thì nó đã là những cái đợt sóng ngầm ở trong tiềm thức trước, và cái này rất là quan trọng. Cái này mới đích thực là nghĩa của chữ hành. Vì có vô minh cho nên có những cái thế lực vọng động nó quấy động cái tâm thức của mình, thì cái đó gọi là hành. Và thầy Nidānas Tiloka đề nghị dịch chữ hành này là karma formation. Karma formation tức là nghiệp hành. Nghiệp hành cũng đúng, nhưng mà cái nghiệp hành này nó đang nằm ở trong cái phạm vi tiềm thức, cái chiều sâu của tâm thức. Nó chưa phải là cái nghiệp thân khẩu ý mà mình thấy sau này. Vậy thì hành đây nó có thể là những cái động lực tạo tác, nó nằm ở trong tiềm thức. Rồi chúng ta có thể dùng chữ nghiệp lực. Những cái sức mạnh của nghiệp, cái nghiệp này nó là vô minh. Trước hết là vô minh. Cái tâm của mình có thể là thức, có thể là trí. Khi mà chất liệu của vô minh nó nhiều thì mình có khuynh hướng gọi nó là thức. Còn khi mà cái chất liệu của trí tuệ nó nhiều, của hiểu biết nhiều, thì cũng cái tâm đó mà mình gọi là trí. Vậy thì cái yếu tố nó đưa tới, nó làm quấy động cái tâm của mình để cho cái tâm của mình mang màu sắc của thức thì cái đó là anh chàng hành. Vậy thì mình có thể hiểu chữ hành ba nghĩa, ít nhất là ba nghĩa. Nghĩa thứ nhất là những cái hiện tượng sinh lý, tâm lý, vật lý. Và trong cái trường hợp của năm uẩn thì hành nó là những hiện tượng tâm lý, gọi là tâm hành. Và trong trường hợp 12 nhân duyên, hành nó không có nghĩa như vậy. Hành nó có nghĩa là những cái thế lực vọng động tạo ra do sự hiểu lầm, do sự u mê của chúng ta. Nó quấy động tâm thức, nó là những đợt sóng ngầm trong tâm thức. Còn trường hợp nữa là trường hợp hành động của thân thể, của lời nói và của tâm ý, gọi là thân hành, ngữ hành và ý hành. Thì những cái này
nó có nghĩa là nghiệp, hành động. Những cái activity, những cái hoạt động của thân, của ngữ và những hoạt động của ý, thì hành nó có những cái nghĩa như vậy. Và khi mà đọc một cái đoạn kinh thì chúng ta phải có khả năng phân biệt là trong đoạn kinh đó chữ hành đã được dùng với cái nghĩa nào.